Trước đây, gia đình mình cũng chỉ biết đến đồi Petrin như là một nơi có đài quan sát cao nhất Praha và một khu vườn hoa ở dưới chân đồi. Nhưng sau khi tìm hiểu thì mới biết rằng nó là một khu phức hợp, rộng lớn và có lịch sử lâu đời nhất Praha, bao gồm 6 khu vườn liền kề nhau và nhiều công trình tôn giáo, nghệ thuật, kiến trúc, vui chơi giải trí. Hôm nay gia đình mình sẽ giới thiệu với các bạn 3 con đường thuận lợi nhất để tham quan được hết khu tổ hợp này. Bây giờ hãy cùng lang thang châu Âu quay trở về quá khứ để nghe những câu chuyện về bức tường đói, về khu vườn của dòng họ bá tước giàu có và những điều lý thú về người chị em với tháp Eiffel. Và đây là điểm đến đầu tiên. Đây là một điểm mà các bạn có thể đi lên đồi Petrin bằng cách là đến điểm dừng chân ở phố Uyghét. Ở phía dưới ngay tại đây là bến tàu điện nổi đây. Cho những gia đình mà không muốn đi bộ nhiều ấy thì đi lên bằng Lanoka. Đây là bến Lanoka từ phố Uyghét. Đây cũng là một cái điểm check-in đầu tiên của các bạn, rất là đẹp. Đó là phố gần như là một phố hoa anh đào. Đường hoa anh đào ở phố Uyghét là một trong những điểm check-in hoa anh đào đẹp nhất ở Praha. Vào dịp này hàng năm ở Praha cũng có tổ chức lễ hội để ngắm hoa anh đào Hanami. Nhưng đáng tiếc là 2 năm nay vì đại dịch Covid mà đều không tổ chức được. Sau khi chụp ảnh check-in ở đường hoa anh đào xong thì mời các bạn cùng sang thăm vườn cây ăn quả, hay người Séc thường gọi là vườn hẹn hò. Mình đang ở khu vườn cây ăn quả. Nó chỉ là một trong 6 khu vườn của khu phức hợp đồi Petrin với hơn 2.200 cây ăn quả các loại được phủ kín trên sườn đồi, tạo nên một khung cảnh vô cùng lãng mạn cho nơi này. Cũng chính bởi vậy mà nó là một cái nơi rất yêu thích cho các cặp đôi đang yêu đương, và nó cũng có một cái tên nữa mà người dân Praha gọi là khu đồi hẹn hò. Vào ngày đầu tiên của tháng 5, theo truyền thống lâu đời của người dân Séc, nó còn là ngày lễ tình yêu. Bởi vậy vào ngày hôm đó, các cặp đôi yêu nhau thường đưa nhau lên quả đồi này
và họ đứng dưới những gốc cây anh đào, gốc cây táo để hôn nhau. Nhà thơ nổi tiếng người Séc Jan Neruda, tên của ông đã được đặt cho tên của một con phố đi bộ trong trung tâm phố cổ Praha. Đây là bến Lanoka Ujet. Cho những ai mà không muốn đi bộ lên trên đỉnh thì có thể quay lại đây để đi bằng Lanoka, một phương tiện gần giống như là tàu điện. Ở đây mình có thể mua vé như là vé đi các phương tiện công cộng trong thành phố. Cứ 15 phút thì có một chuyến. Bây giờ em sẽ đi tàu lên, còn anh sẽ đi bộ nhá. Đi xe máy lên trước nha. Bye bye. Chậm hơn là đi bộ. Thế là anh đi nhanh hơn em. Bây giờ chúng ta đang đứng trên đỉnh của đồi Petrin rồi. Và đây là trung tâm của quần thể Petrin. Nó bao gồm rất nhiều cái tiện ích cho chúng ta có thể tham quan thư giãn. Ví dụ như là đài thiên văn Stefanik, mé đằng kia là vườn hồng. Và sau lưng tôi đây là đài quan sát Petrin. Tháp Petrin có thể được coi như là chị em với tháp Eiffel của Paris, tại vì nó có thiết kế cũng tương tự. Nó được khởi công chỉ sau tháp Eiffel có 2 năm và chỉ có 65 mét, nhưng vì nó được đặt trên cái đỉnh đồi Petrin nên cái độ cao của nó so với tháp Eiffel là tương đương. Đây là một điểm quan sát là về Praha là cao nhất và tuyệt vời nhất. Quan sát Petrin Tower. Bên trong khuôn viên của tháp Petrin thì cũng là một địa điểm để thư giãn rất là tuyệt vời. Thì nó cũng có cả thánh đường, có cả nhà gương biến hình. Thì mọi người đến đây có thể vào chơi ở trong khu này, là nhất là trẻ em thì cười sảng khoái này. Ở trong khuôn viên này có cả những cái nhà nguyện. Thì đây là một cái nhà nguyện lớn này. Và đặc biệt là ở đây có đến 14 cái nhà nguyện nhỏ. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy nhà nhỏ ở đây. Đây. Tháp Petrin có đến 299 bậc thang xoắn ốc đi lên đến điểm quan sát ở trên cùng kia. Và đặc biệt là dưới chân người ta làm thành một cái museum
để triển lãm tất cả những cái thiết bị cung cấp nước mà từ ngày xưa người ta đã làm ở cái khu vực này. Vì ngày xưa cái đồi Petrin này nó có rất nhiều suối nước nhỏ và người ta đã tận dụng, người ta làm thành một cái hệ thống cung cấp nước cho bên Má Là Strana này. Từ đây mọi người có thể đi xuống khu vườn đào, vườn cây ăn quả, hoặc là đi sang khu tu viện theo con đường này nếu thích đi bộ. Đấy, còn nếu mà mình không thể đi bộ mình sẽ quay lại đi Lanoka đi xuống. Đây là bức tường đói, tên của nó là bức tường đói. Một cái tên nghe rất là lạ tai nhưng mà đúng là như vậy. Cái sự tích tên bức tường này là vào thời vua Karen IV, ông muốn xây một bức tường để ngăn bảo vệ toàn bộ cái khu Má Là Strana của mình với bên ngoài. Thì đúng vào thời điểm đó thì nạn đói xảy ra rất lớn, rất nhiều người dân đến đây để xin lương thực. Thế thì ông mới nghĩ ra một cách là vẫn sẽ phát triển lương thực cho người dân, nhưng đồng thời lại yêu cầu luôn những người dân này phải tham gia xây dựng bức tường này. Chính vì vậy mà bức tường này đã hình thành. Bức tường này được xây nối dài từ dưới chân phố Unes lên tận trên đỉnh đồi Petrin và kéo dài sang tận lên tu viện Strahov, và nó có chiều dài là 1080 mấy mét gì đấy, hơn 1 km. Chiều cao của nó từ 6 đến 7 mét và chiều rộng cái này chắc là phải hơn 1 mét. Wow. Đây ngắm cảnh của Praha tuyệt vời luôn, nên cũng đẹp không? Đẹp quá. Lanoka đang đi lên kìa. Đấy. Phía dưới ở xa xa kia là mé dưới kia đó là khu vườn Petrin Garden. Đây là bức tượng của nhà thiên văn học Stepanik, và đài thiên văn bên cạnh đây được đặt theo tên của ông. Milan Rastislav Stepanik là một nhà thiên văn học và nhà chính trị cũng như nhà ngoại giao tài giỏi của Séc. Ông là một trong vài người cùng với Thomas Masaryk, vị tổng thống đầu tiên của nước Tiệp Khắc đã thành lập ra nước Tiệp Khắc năm 1918 với vai trò là bộ trưởng chiến tranh. Nhưng rất tiếc là chỉ sau đó đúng một năm, năm 1919 thì ông lại bị chết vì tai nạn máy bay, thọ có 39 tuổi. Đến đây các bạn cũng đừng bỏ qua khu vườn nhỏ lâu năm nằm ngay sát khu vườn hồng này. Nó gợi nhớ đến một cái khu vườn có kiến trúc đặc trưng của Anh, rất là riêng tư và lãng mạn. Đây là con đường mà từ Bắc đỗ xe đồi Strahov ngay bên cạnh ký túc xá sinh viên Strahov, có thể lên thẳng ngay vườn hồng luôn. Chỉ vài bước chân là bạn đã tới vườn hồng, Bắc đỗ xe free. Đây là một điểm đến thăm đồi Petrin rất thuận lợi cho các gia đình đi ô tô. Và đây là park xe free của ký túc xá sinh viên trên đồi Strahov, đi đến từ phía sân vận động Strahov. Bên phải đây là cổng vào vườn Kinsky Garden. Từ Bắc đỗ xe này nếu rẽ đi theo cô áo vàng và các em bé này thì chỉ có vài bước chân nữa là lên tới đồi hồng. Mình sẽ đi vào khu vườn Kinsky Garden, thuộc tổ hợp của khu đồi Petrin. Ở đây là một cái sơ đồ về cả cái khu gọi là tổ hợp của cái khu đồi Petrin này. Chúng mình đang đứng tại đây. Vườn Kinsky được đặt theo tên của dòng họ quý tộc nổi tiếng Séc ngày xưa.
là người chủ của vùng đất này. Nó có diện tích bao phủ gần như toàn bộ ở phía nam của đồi Petrin, kể từ ranh giới bức tường đói. Ngày nay thì nó đã thuộc sở hữu nhà nước. Tiến sâu về phía bên phải của khu vườn thì chúng ta sẽ đến cung điện mùa hè của dòng họ Piński ngày xưa, và ngày nay thì nó đã được sử dụng để làm viện bảo tàng dân tộc quốc gia. Gần như toàn bộ vườn Piński được bao phủ bởi rừng cây nguyên sinh và được người ta làm những con đường đi lại ngoằn ngoèo để mọi người có thể đi dạo và đạp xe thư giãn. Và trên đó thì có nhiều điểm để mọi người quan sát toàn cảnh Praha rất đẹp. Và đây là hướng thứ 3 để đi sang đồi Petrin qua tu viện Strahov. Ngay góc cổng vào có một cây mộc lan và một cái ngôi nhà màu đỏ để check in rất là đẹp. Tu viện Strahov là tu viện lâu đời nhất và cũng là một kiến trúc di tích quan trọng của Cộng hòa Séc. Từ đây bạn cũng có thể vào thăm trong khu tu viện. Trong khuôn viên của tu viện còn có thư viện, một xưởng bia nhỏ và cả một khách sạn 4 sao mang tên của tu viện. Ngay đằng sau tu viện, lối đi sang thành cổ, có một quán bia cực kỳ view đẹp luôn. Rất tiếc là mùa này họ đang đóng cửa. Ngồi từ đây uống bia có thể nhìn sang thành này, nhìn toàn bộ bên kia của Praha, các truyền hình ngay gần đây. Và từ đây, dọc theo con đường nhỏ này, chỉ còn vài bước chân nữa là bạn đã tới tháp Petrin. Như vậy là hôm nay các bạn đã cùng với gia đình mình khám phá xong khu tổ hợp đồi Petrin. Hy vọng là video này cũng giúp cho các bạn có một số thông tin hữu ích. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại trong những video sau.